đến tu viện Lộc Uyển đúng dịp khóa tu dành cho người Việt vào tháng 9 năm 2024. Chúng tôi có dịp gặp Mộng Lan, cô bé từng được gặp sư ông Thích Nhất Hạnh từ ngày cô còn bé xíu. Lớn lên, ngày lấy chồng, Mộng Lan có phước lớn khi được sư ông Thích Nhất Hạnh làm lễ hàng thuận trong lễ cưới của mình. Mộng Lan là thành viên sáng lập Tăng Thân Nụ Hồng dành cho người Việt sống tại Cali, đang hoạt động rất mạnh. Khi chúng tôi đặt vấn đề ghi hình có chia sẻ hoa trái trong thực tập theo pháp môn Làng Mai để có hạnh phúc trong cuộc sống, Mộng Lan giới thiệu ngay chuyện của Minh Nguyệt, thành viên trong Tăng Thân Nụ Hồng của Lan. Đồng thời Minh Nguyệt cũng làm y tá phụ việc trong phòng răng của Mộng Lan tại Little Sài Gòn. Cô này là phụ tá của con ở trong chỗ làm, rất là phụ tá thì cho nha sĩ. Thì chị đó tên là chị Nguyệt. Thì nó cũng rất là hay là tại vì con có nói với chị là đi khóa tu của sư ông đi rất là hay, vui lắm, nghĩa là có nhiều lợi lạc, an lạc, hạnh phúc. Thì chị nghe như vậy rồi chị cũng rồi cũng lo công việc gia đình rồi cuộc sống gì đó, thì cũng không có để ý đến nhiều cho tới cái năm đó. 15 năm sống với người chồng, ngày hôm đó ly dị, bước ra. Thì lúc đó có đứa con mới có 9 tuổi thôi. Dạ em tên là Minh Nguyệt, chồng em tên là Tâm Lý, con em tên là Tony Lý. Gia đình của em thì em với chồng là tụi em lấy nhau năm 27 tuổi. Đến năm 33 tuổi em mới sanh Tony. Thì tụi em sống cũng rất là ngoan và rất là hòa thuận. Nhưng mà đến lúc khi em sanh con em ra, đối với em khi mà em sanh con ra đó, thì trong tư tưởng của em là em muốn em phải có trách nhiệm với nó, không có phải về thể xác mà cả tâm hồn nữa. Em muốn con của em nó lớn lên một cái cách trưởng thành giống như những người thanh niên khác. Thì chồng em rất là mừng, tại vì nguyên một bên nội không có ai sanh con trai hết. Mà tại vì giống như trong cái đầu ai cũng mong có con trai hay sao em không biết nữa. Cái xong đến khi em sanh con trai thì cả bên nội đều cưng, rồi chồng em cũng cưng. Nhưng mà mới đầu em nghĩ ô cưng tốt thôi, cưng mà. Cái em nghĩ ô cưng thì cũng tốt, cái em cũng ok. Nhưng mà sau mỗi một lúc cái sự thương của chồng em mỗi một lúc nó lại gói buộc lại. Thí dụ như em đã có mua, thí dụ như lúc em sanh con ra đó, thí dụ như em thấy ai rảnh thì đi giặt đồ. Nhưng mà đến khi em giặt đồ xong rồi ông chồng em lại nói nô Nguyệt đừng giặt đồ con, để Tâm giặt cho. Tại vì Tâm giặt sạch hơn. Nó tự dưng lòng tự ái mình nói ủa sao tự dưng cái mới nào em nghĩ thôi cũng đâu sao. Thì chồng muốn giặt thì em cho giặt. Cái xong cái đến lúc nấu chai sữa tại sáng là bưng đi gửi thì là phải bưng sữa theo, đến lúc bưng về thì nấu chai sữa thì em nghĩ ai rảnh nấu cũng được. Nhưng mà đến lúc khi em nấu xong rồi em đã phơi khô rồi, đến lúc em đi làm về em thấy trên cái nồi lại nấu sụp sôi nữa. Em nói ô quá thấp bên tại nấu rồi. Xong rồi nói nấu thêm một lần nữa cho nó sạch hơn. Cái em cũng ô thôi thì cũng sạch hơn cũng ok. Cái xong đến lúc từ từ Tony trưởng thành, Tony khoảng chừng 3-4 tuổi thì con người ta 3-4 tuổi thì được ra sân chơi, được ra cỏ, được nằm xuống cỏ. Đối với em thì nếu mà như vậy thì ngồi chút nữa dơ về mình tóc, chỉ có dơ đồ thôi chứ đâu có phải là mình dơ trong cái người mình. Nhưng mà ông chồng em nói dựa vô đây bị cay tai, đi quay trò cỏ đó, đôi khi con gì cắn chân con. Cái em cũng nói thôi thì chồng em cũng muốn con em sạch thôi, thì em cũng ok luôn. Đến lúc Tony 7 tuổi, cái em muốn cho con đi học bơi, tại vì học bơi nó làm cho đứa bé đó nó khỏe mạnh. Thì Tâm nói, chồng em nói no đừng đi bơi đó đôi khi nó bị ngộp nước. Mới đầu thì em cũng cho qua,
Nhưng mà cái cho qua đó em không có, em cho qua nhưng mà khi em chưa học được pháp môn sư ông á, thì cái đó không phải là cho qua, mà cái đó là một cái sự chịu đựng của em, chứ không phải là cho qua. Nhưng mà trong đó là em đã có một cái, trong đó em đã gieo một cái hạt giống trong tàn thức em, rằng là em đã nhường rồi, nhường rồi. Cái từ ok này tới cái ok kia, cái em thấy đến một ngày nào đó, ôi em không có chịu nổi cái ok này nữa đâu. Cái đến năm Tony 7 tuổi, hai mẹ con em được có cái Tony nó lại rất là ăn rơ với em. Đến năm 7 tuổi thì chính Tony ra nói với em, mami mình đi. Cái tôi nói, không có ba, một mình mami sợ lo con không xuể, no con lo phụ mi. Tại vì nó cũng muốn lớn, em nghĩ chắc nó cũng muốn lớn. Nhưng mà rồi thì em cũng ráng cố gắng, nhưng mà cái sai của em á là em không có ngồi xuống mà chia sẻ với chồng em chỉ cứ cái gì em cũng ok hết á. Thì chồng em nghĩ em ok là em cũng bằng lòng, nhưng mà cái đó là một cái lỗi rất là sai của em. Đến năm 9 tuổi thì hai mẹ con em á, Tony nó soạn một cái giỏ đồ nó nhận ngầm giường, em cũng soạn giỏ đồ nhận ngầm giường. Đến qua cái ngày bữa đó em nhớ là cái ngày chủ nhật, em có mời bên nội bên ngoại tới, thì xong rồi ông chồng em nói, ủa đâu có nấu gì ăn đâu, mời tới chi. Cái em nói không cần nói chuyện. Thì thiệt em cũng làm cho chồng em cũng một cái khủng hoảng tinh thần. Rồi xong rồi khi em mời bà nội bà ngoại gì ngồi xuống, rồi cái em mới thưa rằng không, em xin lỗi, cho em dẫn con em đi một thời gian đi, cho con dẫn con đi một thời gian để cho con của con nó lớn bằng những đứa bé khác. Những đứa bé khác sống như thế nào thì con của con cũng sống vậy. Con hứa khi nào mà Tony nó vững vàng rồi thì con hứa con sẽ trở về. Thì xong đến lúc đó thì tụi con nói xong rồi thì ở nhà cũng hết hồn, xong chạy ra thì tụi con leo lên xe, tụi con chạy một đi. Lúc đó thằng Tâm mà chỉ có chồng con chỉ muốn ngã ngửa ra khóc rồi, khóc quá trời luôn. Rồi con biết tiếp thì con cũng tiếp tục nuôi Tony. Con cũng dạy Tony rằng là nếu thương ba với mami á, là con ráng ngoan, con ráng đi học để cho ba biết được rằng cái con đường mami dẫn con ra là con đường đúng, chứ không phải dẫn đi ra để đi chơi. Mà muốn cho mà bà bên nội bên ngoại rồi với ba tin được lời mami nói là đúng sự thật á, thì con phải chỉ có được học ê thôi. không có học, ráng cố gắng học để có một cái tương lai cho mình. Thì thiệt ra Tony nó thấy nó thương con lắm, thì Tony cũng rất là ngoan. Tony không có, từ hồi nhỏ tới lớn chưa từng bao giờ tốn một đồng tiền đi học kèm, không có học kèm, trong trường dạy sao là học vậy thôi. Nhưng mà Tâm cũng dẫn cuối tuần á, Tâm cũng dẫn cái Lợi gom quần áo của tụi con mang về giặt, thì con với Tâm cũng liên lạc. Mới đầu thì giận lắm, mới đầu thì tụi con không nói chuyện luôn, không nói chuyện một năm. Sau đó rồi từ từ thì con nghĩ rằng con phải có sự liên lạc để cho Tony của con nó vẫn là có ba và vẫn có mẹ. Sau đó thì tụi con mới là chỉ có nói chuyện trong phone thôi, chứ còn nhiều hồi không có gặp. Nhưng mà con cũng thấy con cũng xấu, nhiều lúc cũng muốn gặp mà con không chịu. Con cũng xấu. Mà con nhớ có một cái lần đó ấn tượng vô cùng là trời mưa suốt đêm vậy. Mà Tâm cũng không về, Tâm ngồi ngoài cửa Tâm chờ. Mà con cũng xấu ghê, con cũng đóng cửa, con hô không ra. Tại vì con nói con ra thì con sợ con bị đi về. Nếu mà những lúc mà con khởi cái buồn lên, tại lúc con đi đương nhiên con buồn rồi. Tại vì con tạo dựng nguyên một cái gia đình tề chỉnh như vậy, tại sao bây giờ con phải để sống một mình? Trong lúc đó con thấy bạn bè con á, con của nó có người ta, có ba lo. Đến lúc con đi ra thì con mới thấy được rằng sao chị của con của chị đến lúc ra trường á, có ba có mẹ chạy đi. Con nghĩ con thương con là con muốn cho con tự do, nhưng mà con không có biết được rằng là phải có huyết thống chứ, phải có gia đình chứ. Nếu mà một đứa bé mà nó lớn lên, nó trưởng thành đầy đủ, nó phải có ba có mẹ đàng hoàng. Cái đó biết đích thực là một người mà giống như con nghĩ là một người mẹ mới là đủ tiêu chuẩn. Còn nếu không thì con chỉ lo cho bản thân con thôi, lòng tự ái của con.
mà con có thể là mất đi cái tình thương của cha con. Con thấy con phải cần có cái sự thay đổi, con phải cần có cái sự thay đổi. Tại vì hai vợ chồng chỉ có một đứa con thôi mà bây giờ đổ vỡ như vậy, bước ra như vậy. Tại lại cho nhưng mà cũng chính nhờ cái khổ đau đó đó, chính vì cái phải khổ đến như vậy, cái người đã chịu không nổi thì không có chỗ nào để quay về, không có chỗ nào để nương tựa, thì lúc đó là chỉ có quay về với Tam Bảo, mới gặp Bụt, mới gặp Sư ông. Thì lúc đó đó con mới nói là chị ơi, thôi bây giờ về đi khóa tu đi, khóa tu Sư ông đi, để giải tỏa được những cái niềm đau. Tại vì đau lòng lắm, rất là đau lòng. Thành ra chị đi. Cho nên và nhờ Sư ông đã cứu độ chị qua cái thử thách đó đó. Thiếu truyền thông trong gia đình là nguyên nhân chính dẫn đến sự suýt gãy đổ trong gia đình của Minh Nguyệt. Thật may mắn, sau 2 năm dẫn con ra ngoài sống, Minh Nguyệt đã được Mộng Lan dẫn dắt để đến Lộc Uyển nghe pháp thoại của Sư ông Nhất Hạnh và thực tập trong tăng thân nụ hồng. Minh Nguyệt đã nhận ra ngay cách để cứu vãn gia đình mình. Đến lúc khi đi ra ngoài thì tụi con sống ở ngoài được 1 năm, 2 năm. Cái con thì Mộng Lan mới nói con rằng đó là đi về Lộc Uyển đi. Có Sư ông Thích Nhất Hạnh qua cái khóa tu 2005. Thì con mới quyết định theo Mộng Lan đi về Lộc Uyển. Thì cái pháp môn đầu tiên con được nghe cái bài pháp thoại đầu tiên của Sư ông là hiểu và thương. Hiểu và thương nó đánh động con mãnh liệt trong người con luôn. Con thấy được chắc có lẽ tại vì con chưa có hiểu sâu, con chưa có thương lớn, cho nên con mới để cái tình trạng này nó mới đi tới con đường như vậy. Rồi xong rồi, nhưng mà rồi thì con cũng nghĩ rằng con cũng phải cần rèn luyện cho con người của con nó vững chãi. Tại vì thiệt sự tâm của con cũng rất ngoan, ông chồng cũng là cuối tuần đi lợi, lúc đi làm thì đem đồ về giặt, rồi xong nhà cửa vẫn giữ nguyên vẹn, rồi đem tôi đi về. Giống như nó thấy được là cái cách của ba cũng có phần thay đổi. Thì đến lúc đó thì con cũng chưa có dám, tại vì con nghĩ con thực tập cũng chưa có được vững chãi lắm đâu. Nhưng mà Sư ông dạy con là hiểu như thế nào thì mình mới có một cái tình thương. Khi tụi con có thể nói chuyện với nhau từ từ rồi đó, thì 5 năm sau con quay về thì con mời Tâm ngồi xuống. Con nói rằng bây giờ con được Sư ông dạy bảo, cho nên con học được pháp môn làng mai rồi. Thì bây giờ muốn về thì con phải xin làm mới. Làm mới đó nó có 4 bước. 4 bước này thực tập làm mới. Ví dụ như mình muốn nói với người kia, mình muốn làm mới với người kia, không phải là cứ đùng đùng cái là mình gọi người kia vô rồi mình nói. Nó phải có phương pháp để mình có thể giúp để hồi phục lại cái tình thương ở trong mình với người kia. Thì cái bước thứ nhất nó gọi là tưới hoa. Tưới hoa thì nó có 2 phần. Phần thứ nhất là nói lời cảm ơn. Nếu mình phải cảm ơn có nghĩa là mình phải nhận diện được những cái tốt đẹp nơi người đó. Mình nói lên mình biết ơn người đó. Và cái thứ hai, cái bước thứ hai của thực tập mới là nói lời xin lỗi. Thì chỉ cần mới làm được 2 cái bước này thôi là mình đã, cái truyền thông của mình đã làm cho người kia có thể mở lòng ra mà có thể lắng nghe những cái gì mình nói tiếp. Khi mà trong cuộc sống gia đình, nếu như mà trong lòng mình có một cái nỗi khổ đau gì, mình cảm thấy rằng người kia đang làm cho mình khổ, thì mình phải có cái can đảm nói cho người kia biết được rằng là trong lòng mình đang có cái nỗi khổ đó. Làm mới thì muốn làm mới thì quá khứ bỏ qua, tương lai thì đâu biết gì, nhưng mà bây giờ mình phải sống giây phút hiện tại. Giây phút hiện tại thì những cái gì mà con thấy con xấu á, thì con nêu ra và con sẽ xin là con sẽ hợp tác với Tâm.
Còn những gì mà Tâm đã làm cho trong cái tàn thức của con giữ mấy cái hạt giống xấu á, thì con xin Tâm là nếu mà Tâm bỏ được những cái khó khăn vậy á, thì tụi con sẽ tiếp tục nuôi Tony. Thì Tâm hứa với con là Tâm cũng sẽ open ra, không có giữ con. Tại Tâm nói là Nguyệt dẫn con đi 5 năm bờ bụi rồi, Tony nó cũng lớn, giờ Tâm mới hiểu ra được cũng đâu có sao, dơ cũng không sao, sạch thì tắm thì sẽ sạch. Cái thì con thấy được rằng là biết đâu nhờ 5 năm đó mà có thể chính 3 đứa tụi con đều thay đổi. Xong rồi tụi con mới còn có thêm một cái nữa là tụi con nói nếu mà một người nào trong nhà mà nói một cái lời nói không dễ thương á, thì tụi con thỉnh một tiếng chuông. Khi con thỉnh một tiếng chuông thì mọi người sợ quá ngưng nói, thì biết được là nãy cái lời nói mình đã không có dễ thương rồi. Thì cũng may mắn thay con quay về thì Tâm cũng hiểu được thế nào gọi là chánh niệm. Có những lúc con cũng thất niệm, Tâm nói con quên chánh niệm rồi sao? Cái con nói sorry, thank you. Thì đó tụi con cứ nhắc nhở lẫn nhau. Thì nhờ cái sự thực tập mà thường xuyên vậy thì cho nên tụi con mới có thể tới ngày hôm nay. Thì cái đó là thực sự hạnh phúc. Dạ. Câu chuyện của Minh Nguyệt là câu chuyện khá thời sự và phổ biến hiện nay. Minh Nguyệt đã vì không tìm được tiếng nói chung trong việc dạy con với chồng, họ đã ly thân, suýt chia tay. Nhưng nhờ thực tập theo pháp môn Làng Mai, cuộc hôn nhân của họ đã được cứu. Gia đình họ đã tìm được hạnh phúc đích thực. Câu chuyện của vợ chồng chị Minh Nguyệt đã xảy ra cách nay 20 năm, nhưng vẫn còn mang tính thời đại. Hiện nay, tình trạng cậu ấm cô chiêu, con cái ít, những đứa trẻ đã trở thành ông hoàng bà chúa trong mỗi gia đình, mất hết khả năng tự khôn lớn, không có khả năng tự thích nghi với môi trường sống, thiếu tính tự lập, yếu đuối, éo uột, sống vật vờ ăn bám cha mẹ cho đến khi không còn cha mẹ thì hoang mang vô định. Câu chuyện của chị Minh Nguyệt thật thú vị, đáng cho chúng ta suy ngẫm. Xong rồi sau đó đi nghe sư ông dạy thì tụi con cũng học hỏi được một số nhiều. Dạ có nhiều lúc con cũng dẫn Tâm đi khóa tu. Tâm cũng dẫn đi khóa tu, dạ, rồi Tâm cũng đi nghe. Dạ, đi khóa tu. Rồi xong rồi từ đó tụi con mở ra thì con nghĩ rằng là nhờ cái đau khổ đó, cho nên sư ông nói phiền não tức bồ đề rất là hay. Tại vì nhờ có cái đau khổ đó con mới hiểu được pháp môn sư ông, con biết về Phật pháp. Chứ còn nếu không hồi xưa con cũng hạnh phúc lắm, con cũng không có cần đâu. Tại con nghĩ rằng nếu một con người sống bình thường đạo đức là tốt rồi, nhưng mà không, đạo đức cũng vẫn phiền não như thường. Bởi vậy cho nên nhờ cái đó mà con đã mở ra một cái cuộc đời mới cho vợ chồng con. Biết đâu nếu không có gì như vậy, chưa chắc tới bây giờ tụi con hiểu nhau và quan tâm cho nhau nhiều. Cũng biết nhờ như vậy mà con được cho Tony về Lộc Quyển, được gặp các thầy, các sư cô dạy bảo, cho nên Tony nó có một cái nhìn sâu để mà nó biết ra đời. Chị đi khóa tu rồi chị cũng học và thực hành rất là nhiều. Chị giúp rất là nhiều trong những lần ở Lộc Quyển á, hoặc là tụng giới á. Trong tụng giới chị cũng rất là hoạt động nhiều. Nhưng mà cái chánh á, là chính vì cái sự đau khổ nó nhiều quá như vậy á, và mình phải vượt ra khỏi đau khổ, thì chị thực tập, chị học và thực tập rất là tinh tấn. Thì Tâm cũng phụ con nuôi Tony, thì tụi con mới có thể rằng là cho Tony vô trường được. Tại vì vô trường đại học á, cô giáo biết vô UC tốn tiền. Dạ, nhưng mà rồi con mới đầu cái tụi con nói cũng đâu có tiền đâu cho vô đó học, mà nếu vậy thì giờ sao? Thì cái Tony nói thì mình học giỏi, mình được học bổng thì mình đâu cũng vẫn vô được. Thì con nghĩ rằng là cái đó là một cái mà Tony nó thấy được cái sự hy sinh của con với Tâm cũng giàu ba là
giống như kiểu là không có open ra, nhưng mà ba vẫn là ba. Dạ. Và đương nhiên quay về rồi mà là vì đứa con luôn nữa, mà cái đó cũng không có phải là dễ, nhưng mà lúc đó chị có đủ cái sức mạnh để chị quay về. Dạ. Và vì đứa con nữa. Và lúc đó thì cái đứa con nó cũng bị ảnh hưởng rất là nhiều, tại vì ly dị, ba mẹ ly dị á, cho nên nó ảnh hưởng. Trong cái lúc nó 9 tuổi thì 5 năm là nó mới có 14 thôi, thì nó cũng buồn, nó giận chứ, nó giận ba đó, tại sao làm cho hai mẹ con nó khổ vậy đó. Nhưng mà rồi nó cũng chỉ dẫn nó đi Lộc Uyển, đi những khóa tu ở đây nha, cho nó đi hết. Thì nó thấm dần từ từ, và hiện giờ thì chỉ vẫn kể như là sau 5 năm đó quay về với người chồng thì hai vợ chồng cũng có những lúc cãi nhau cũng rất là nhiều, cũng lớn chuyện á. Nhưng mà cái chánh là con thấy á, là cái vấn đề là có những cái cãi nhau bất đồng ý kiến, có những cái phiền não, nhưng khi mà mình đã biết cái phương cách, mình đã biết cái cách thực hành và mình đã được học kỹ cái giáo lý rồi đó, thì mình biết đường đi. Dạ, mình không phải là mình không sợ, nhưng mà mình vững tin vào những lời sư ông dạy và những lời Bụt dạy, thì mình chuyển hóa được. Cho nên cuối cùng là bây giờ là đứa con ha, nó rất là nó cũng rất là có hiếu, nó thương ba nó lại. Rồi chính nó từ từ nó giải tỏa giữa nó với ba nó, và nó có cái cách của nó. Và bây giờ thì gia đình rất là hạnh phúc. Dạ, Tony của con đến lúc học ra rồi thì Tony thấy con rất là yêu nghề, tại vì con làm dental assistant trong một cái phòng nha sĩ. Nên cái Tony mỗi lần mà con về á, con hay funny lắm, tại vì nếu con phụ nha sĩ mà làm răng đẹp cho bệnh nhân thích lắm. Con về con điều kể sao nó thấy sao mà con vui quá vậy, sao má mi vui á. Thì từ đó tự dưng Tony lại thích cái nghề, tại con nói cái nghề này cũng có thể cứu người, tại vì người ta đau răng mà mình làm cho người ta hết đau răng, cái đó là cũng là một cái nghề đẹp. Giống như trong bát chánh đạo nói là chánh nghiệp chánh mạng, mình phải chọn một cái nghề chân chính, thì mình nên chọn cái nghề tốt. Thì xong cái Tony cũng nghe lời, Tony cũng thấy thích, yêu cái Tony học, thì con thấy ông trời cũng ưu đãi cho con. Tony cũng ngoan và học ra dentist, ra nha sĩ năm 21. Rồi xong rồi Tony đi làm đã được 3 năm. Thì con nghĩ rằng là trong cái quá trình mà tụi con khổ đó là một cái sự rèn luyện, giống như là trong bùn có sen, tụi con mới đầu là bùn nên nay con vẫn gạo này. Dạ, hạnh phúc của con là bây giờ con nghĩ đến cái tuổi này của con rồi, qua 60 tuổi rồi, thì con nghĩ rằng là con đường tâm linh là con đường đem lại cho con nhiều sự an lạc nhất. Con được gần Tăng Thân, con được đi tu tập. Cái thì con cũng thấy rằng cái hạnh phúc của con cũng có thể rang truyền lại được cho bệnh nhân của con. Đi làm răng hồi xưa là sợ, nhưng mà bây giờ không có thấy sợ, tự nhiên dồn lên thấy một bên con một bên mẹ, ôi hạnh phúc vô cùng. Với pháp ấn làm mới của làng Mai, Minh Nguyệt đã áp dụng thực tập cùng chồng và con trai mỗi 2 tuần một lần trong những năm qua. Con đường hạnh phúc đích thực của Minh Nguyệt và gia đình chị đã mở ra đầy hoa hồng, thật rộng, thật đẹp. Sau này thì vợ chồng của tụi con cái gì không có như ý thì 1 tuần hay hoặc 2 tuần, 3 đứa tụi con đều ngồi xuống chia sẻ với nhau, điều niềm vui cũng nói ra, mà cái bất như ý tụi con cũng nói ra. Cái đó là cái thực tập của tụi con hàng ngày như vậy. Tại vì con không có thích, tại hồi xưa con đã lọt vô cái hoàn cảnh là con nghĩ không nói là tốt, nhưng mà không nói là sai. Cho nên bây giờ tụi con có một cái biện pháp là 2 tuần tụi con ngồi xuống, dầu vui cũng nói, mà dầu không có vừa ý tụi con cũng nói. Tony cũng có cái tuổi trẻ lớn lên, nó cũng có cái tự do của nó. Nên muốn về nhà ở chung với ba mẹ thì Tony cũng muốn có cái không gian riêng. Thì Tony sẽ nói lên những cái gì mà Tony thấy rằng là nó bị cản trở.
Rồi tụi con cũng nói rằng tụi con cũng già rồi, tụi con hồi xưa đến giờ 10 mấy năm tu ni không ở chung, con với Tâm cũng rất là hạnh phúc là tụi con có cái tự do của tụi con lắm. Bây giờ tự dưng có một người chui vô trong nhà ở, tụi con cũng mất tự do, thì tụi con cũng phải khai ra luôn. Thì trong cái lúc khai ra thì vợ chồng con cái phì cười, thì nói rằng ô thì mình phải biết có trách nhiệm lẫn nhau. Dạ, thì cái đó là cái thực tập của con hiện bây giờ mà con nghĩ con phải tiếp tục, không có được dẫn ngươi. Dạ. Đối với con khi con học được Phật pháp rồi thì con thấy được rằng là mình phải thận trọng, rất là thận trọng, không có được. Cho nên con rất là nhớ ơn sư ông. Ngày hôm nay con cũng thấy con rất là có đủ duyên để con gặp anh Thành và gặp chị Châu Thổ, cho con những lời chia sẻ này. Dạo mới đầu con có cái tự ái, con có cái xấu, con nói cái đó là vết thương, con đem ra cho công chúng con mắc cỡ. Nhưng mà cuối cùng thì con nghĩ rằng là cái sự chia sẻ của con nếu giúp được cho anh chị nào ở trong hoàn cảnh con thì có thể từ đó có thể nuôi con của mình trưởng thành một cái cách tốt đẹp. Cho nên con cảm ơn chị Châu Thổ, cảm ơn anh Thành cho con chia sẻ cái lời chia sẻ này. Con hy vọng rằng là cái lời chia sẻ này của con bằng hết cái tấm lòng của con, cho nếu anh chị nào mà có nghĩ rằng là mình đang ở trong cái đau khổ đó thì mình nên quay về chánh niệm, mình nên quay về cái giây phút hiện tại của mình. Ta hạnh phúc liền giây phút này, lòng đã quy